nó trong cái chập ca hát là nó không phải là nằm trong cái mũ điểm bày tạ hay là sơn đông hướng mã hay là tây thi, nó không phải. Nhưng cái bài này nó cứ mình để tao nhớ ha. Xưa kia nghe nói thạch sanh có cung tên thành, bắn rơi con chim đại bàng là con ác phu cứu nàng công nương. Những nay cũng có thạch sanh lấp cung tên thành, bắn rơi hai con chim đại bàng là con chim sâu. Xem quái thay khổng lồ đầu mày nhúc nhích cho tao coi, lạ quá mèn ơi, nó không chịu đi cũng không chịu bò. Rồi búa quệt lung bé cánh chặt chân, quất bung bé sườn chú rỗm nhìn thấy. Thủ đông cái chiến dịch kia mới đang lũng sình, chớ khoe quan bườn làm dân như ý của trời nghe không. Đó. À, bây giờ bắt hai ca từ đầu rồi, hồi nãy rồi. Xưa kia nghe nói thạch sanh có cung tên thành, bắn rơi con chim đại bàng là con ác cô cứu nàng cộng. Nhưng nay cũng có thạch sanh là cung tên thành, bắn rơi hai con chim đại bàng là con chim sắt cứu ngàn muôn dân. Sâu lộn bò ra nhiều con ca nhai, sáng nhảy vườn theo mấy con đầm già, khu trục phóc pháo giang tay. Mỹ khoái tù tì đứng đi trực thăng, chắc ăn giả đời ngờ đâu chắc chắc mấy pha cạc pin. Trung luôn bốn sự rất hay sâu già, còn hai sâu khác nó ráng bường giọng luôn. Sâu lộn bò ra nhiều con ca nhai, sáng nhảy bường theo mấy con đầm già, khu cục phong pháo giang tay. Mì khoai tù tì tương đi trực thăng, chắc ăn trả đời ngờ đầu chắc chắc mấy pha cạc binh. Trung luôn bốn sừ rất hai sâu già, còn hai sâu khác nó ráng bường giọng luôn. Tinh chạy cùng nơi toàn dân kêu tới, vui mừng khoai chi biết bao. Xem quay thay khổng lồ đâu mày nhúc chích cho tao coi, lạ quá mèn ơi, nó không chịu đi cũng không chịu bò. Rồi búa quết lung bé cánh chặt chân, quết bung bé sườn chú lộm nhìn thay. Thủ đông cái chiến dịch kia mới đang lũng sình, chớ khoe khoang bần lòng dân như ý của trời nghe không.